Xin chào mọi người. Đây là cái sản phẩm dưỡng trắng da body sử dụng ngày và đêm. Thành phần chính của kem body chiết xuất từ sữa tươi. Nó giàu dưỡng chất và giàu protein. Vì vậy khi các bạn sử dụng cái sản phẩm này, nó nuôi dưỡng da của các bạn chuyên sâu và các bạn có một làn da rất là trắng mịn, và nó không gây bào mòn da, không gây mỏng da và không gây hại cho da của các bạn. Vì vậy các bạn sử dụng rất là an toàn và rất là hiệu quả. Bây giờ mình sẽ mở cái hộp kem này ra và mình sẽ tát lên tay của mình cho các bạn cảm nhận cái chất kem nha. Đối với những bạn mà muốn có một làn da trắng sáng mịn màng thì mình khuyên là các bạn nên sử dụng một cái sản phẩm an toàn, không chứa chất cấm, không gây mỏng da, thì các bạn có thể sử dụng lâu dài. Khi các bạn bước sang tuổi trung niên nhưng da của bạn vẫn trắng, vẫn khỏe và mịn màng, da của mình rất là trắng, rất là mịn. Mình đi ra ngoài đường hầu như ai cũng nhìn làn da của mình hết. Mình cũng cảm thấy rất là tự tin khi sử dụng cái sản phẩm bên mình. Chất kem của nó là chất kem dạng phô mai, các bạn bo lên da rất là thấm và nó rất là mịn. Mình sẽ hướng dẫn khách hàng một điều lưu ý là khi sử dụng kem thì các bạn nên tắm trước khi bôi kem. Các bạn tắm, sau đó các bạn giữ cái da các bạn có một cái độ ẩm ổn định, các bạn bo lên thì kem sẽ thẩm thấu và nó không gây bết rít, không gây lộ vân kem. Mình thấy một số bạn không tắm hoặc là bôi kem lên lúc da quá khô thì nó sẽ gây lộ vân kem nè. Bôi kem không đều thì nó cũng trắng không đều. Để da trắng sáng, trắng đều màu phụ thuộc vào các bạn bôi sản phẩm đều đặn hay không. Vì vậy bây giờ mình sẽ mở hộp kem ra và mình sẽ bo lên để cho các bạn xem nha. Một hộp kem này có giá là 550, nhưng các bạn sử dụng rất là lâu. Đây là chất kem. Các bạn chấm đều ra gì nè. Các bạn chấm đều ra. Sau đó các bạn vỗ nhẹ và các bạn massage. Thì các bạn cứ bo nhẹ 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 để cho kem nó thẩm thấu vào da. Các bạn nhớ bôi đều nha. Thì các bạn xem nè, kem thấm hết vào da và rất là trắng mịn. Thì mình sẽ bôi tiếp như lần này, bạn chấm đều như vậy nha. Và nhớ massage đều nha mọi người. Xong, da rất là trắng. Các bạn mua hàng nên tham khảo và liên hệ với mình với số điện thoại là 0937001252 để được tư vấn nha.